Chúa ở cùng anh chị em. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Người còn đang nói với đám đông dân chúng thì có mẹ và anh em của người đứng bên ngoài tìm cách nói chuyện với người. Có kẻ thưa Chúa Giêsu rằng: "Thưa Thầy, có mẹ và anh em Thầy đang đứng ở ngoài kia tìm cách nói chuyện với Thầy." Chúa Giêsu liền bảo kẻ ấy rằng: "Ai là mẹ tôi? Ai là anh em tôi?" Rồi người giơ tay chỉ các môn đệ và nói: "Đây là mẹ tôi, đây là anh em tôi. Vì phàm ai thi hành ý muốn của Cha tôi đấng ngự trên trời, người ấy là anh chị em tôi, là mẹ tôi." Đó là lời Chúa. Kính thưa cha Hiến, thưa cha Nam và kính thưa quý bà anh chị em rất thân mến, như đầu lễ, cha chủ lễ và cha Hiến đã thưa với quý bà anh chị em, Đức Trinh Nữ Maria là người môn đệ đầu tiên và là người môn đệ hoàn hảo của Chúa Kitô, bởi vì mẹ đã tuân giữ các lời con của mẹ. Và nói như Tin Mừng Thánh Luca chương 2 câu 19 như thế này: Đức Trinh Nữ Maria hằng suy đi gom lại tất cả những điều định trong lòng. Vậy thưa quý bà và anh chị em, trong cái tiết buổi chay và đề tài mà các cha trong cái buổi lễ hiển hương hôm nay, đó là Đức Trinh Nữ Maria là môn đệ, và môn đệ chính hiệu chứ không phải môn đệ giả hiệu, là người tuân giữ lời của Thiên Chúa. Và vì trong lúc đền buổi chay có câu mời gọi của bà anh chị em là tuân giữ cả 4 tin mừng, rồi cả công cụ, rồi các thứ mà có mời gọi của bà anh chị em chiêm ngắm những lời của Chúa Giêsu trên cây thập giá, và chiêm ngắm lời của Chúa Giêsu trên cây thập giá chỉ một lời cuối cùng trong những lời đấy mà thôi, thưa các bà anh chị em. Nhưng mà để chúng ta những khỏi buồn ngủ trên cây thập giá, Chúa Giêsu nói với lời của bà anh chị em nhớ không? Hay là để con quay sang hỏi thầy Hiến như thế nào với bà cho con hỏi hai cái. Nhưng kiểu bây giờ trên chương trình TV là có trợ giúp. Nhưng mà chẳng có muốn con hỏi hai cái. Tôi gặp chú thế đại gì mà bắt nạt nhau, mà có bắt nạt cái này cái nhà không biết tôi. Thưa quý bà anh chị, trên cây thập giá Chúa Giêsu nói 7 lời sống cùng. Và 7 lời đấy quy kết tất cả chương trình cứu độ, như là 7 nấc thang đưa con người từ vực thẳm lên trời cao, như 7 cung bậc trong bài ca Thiên Chủ yêu thương, như là 7 móc xích nối giữa đất thấp với trời cao. Vậy chỉ trong 7 lời ấy có một gọi của đại cha như Đức Trinh Nữ Maria là môn đệ của Chúa, mẹ đã sống lời của Chúa, có một gọi của đại cha sống một lời trong 7 lời cuối cùng của Chúa Giêsu trên cây thập giá. 7 lời của đại cha biết rồi. Bây giờ ai biết cho con 7 lời ấy? Lời đầu tiên là lời nào không? Nhìn con một cười có người giơ tay, chị nói to cho cả nhà thờ nghe nó là thế này, nó to cả thầy Hiến Việt Nam nghe. Lạy Cha xin tha cho họ vì họ không biết việc chị họ làm. Cảm ơn chị nha, cả vô tay nữa. Cảm ơn chị. Lạy Cha xin tha cho họ vì họ không biết việc họ làm. Để sống cái lời này thì bà chắc không dễ đâu, nhưng mà anh chị em, khó lắm. Và đây là cái điều khó nhất. Người ta bảo con đường dài nhất là con đường từ miệng tới đâu? Tới đây. Nhưng mà mọi điều khó nhất trong trần gian này, có lẽ cái điều khó nhất ấy là điều tha thứ cho người khác. Mà tha thứ cho người ngoài còn dễ, tha thứ cho người trong gia đình còn khó, thưa các bạn chị em. Nhưng
lần trở lại sẽ ước một chút với bà chị em. Ông Abraham có một người con duy nhất và ông ấy đã đưa người con lên đồi để ông ấy sáng tế dâng lên vật cho Gia-vê Thiên Chúa. Nhưng mà khi ông chuẩn bị giao ra đâm người con giết để sáng tế cho Gia-vê Thiên Chúa thì chuyện gì xảy ra? Thiên thần Việt Nam bảo này đừng sát hại con đẻ kìa, mũi cây đặc biệt có con từ có con lên bác bạn để thay thế cho con hơn. Đức Trinh Nữ Maria trên đồi cà phê, mẹ có ai thay thế khi những người khác đỡ đinh con mẹ không? Thưa bà chị em, rồi khi mà người lính cầm lưỡi đao đâm ông cạnh sườn lưng của Chúa Giêsu, máu và nước chảy ra, có thiên thần đứng đang cạnh này đứng đâm không? Nhưng mà đến đây con hỏi của bà chị em này, con thấy nhà thờ này của bà chậm nhìn cây thánh táo kia con đẹp không? Đẹp. Vậy thì Chúa Giêsu bị đâm ở bên phải hay bên trái này? Nhìn tương đối, bên phải hay bên trái? Bên phải. Thông thường thì trái tim nằm bên phải hay bên trái thì không phải chị em? Bên trái. Sao lại nằm bên phải? Thông thường trái tim nằm bên này, nhưng mà đâm bên này thì có đúng tim không? Nên phải là khi mà người ta làm cái tướng này, người ta buồn ngủ quá, người ta thay vì đụng bên trái, người ta đụng cái lỗ bên phải cho cạnh sườn luôn. Thưa quý bà chị em, máu và nước từ bên phải cạnh sườn người chảy ra, nước từ bên phải đền thờ chảy ra thế nào thì giờ đây trên đồi cà phê, máu và nước từ bên phải cạnh sườn của Chúa Giêsu chảy ra. Mà tại sao đông bên phải với bà chị em? Bởi vì người lính Roma họ rất chiến chiến và họ được huấn luyện rất chuyên nghiệp, cho nên khi đi chiến đấu, một anh họ cầm đòn lưỡi để tấn công đối phương, một anh họ cầm cái cuốn cái khiên để bảo vệ mình, và bảo vệ mình thì họ phải che chắn cái trái tim của họ, và vì che chắn cái trái tim không thể nào đâm vào thẳng cái tim được, cho nên người lính Roma được huấn luyện rất chuyên nghiệp đã đâm từ bên phải làm sao mũi đầu đâm vào trái tim của Chúa Giêsu, máu và nước chảy ra. Và tôi nói cho mẹ thấy con của mình bị đâm vào trái tim tan nát, nhưng mà trái tim của Thiên Chúa yêu thương con cả người. Nói đến đây thì còn nhớ tới cái chuyện mà cách đây mấy bữa con đọc được ở đâu đó có cái câu như thế này: áo ách em vá bằng kim, anh ơi em hỏi vá đinh bằng gì? Nếu mà áo quần rách chỉ ta vá bằng vải, nhưng mà thử hỏi tim rách lấy gì vá đây? Trái tim của một con Thiên Chúa vì yêu chúng ta, bị tan nát vì tội lỗi chúng ta, bây giờ lấy cái gì vá không phải chị ạ? Còn nghe bài hát nói như thế này: tình yêu đáng để tình yêu, ân tình để đáng ân tình. Chỉ có tình yêu mới đáng để là được tình yêu, bởi vì trái tim của Thiên Chúa, một trái tim cùng chi đã yêu thương nhân loại đến cùng. Vậy thì bây giờ chỉ có thể đáp lại tình thương của Thiên Chúa là chúng ta lấy trái tim của chúng ta mà thôi. Cho nên áo rách đem vá bằng kim, anh ơi tim rách lấy gì vá đây? Thưa quý bà chị em, tim rách chỉ có mà lấy trái tim yêu thương vá lại. Và những lời đầu tiên trong 7 lời trên cây thập giá của Chúa Giêsu: lạy Cha, xin tha cho chúng vì chúng không biết việc chúng làm. Thú thật với quý bà mẹ chị em, người mà làm cho trái tim của chúng ta tan nát, trái tim của chúng ta vỡ vụn là ai? Không phải những người xa lạ, thông thường là vợ, là chồng, là bố, là mẹ, là anh, là chị, là em, là những người trong gia đình mà thôi. Vậy thì làm thế nào để chúng ta phá cái trái tim tan vỡ mà chúng ta gây cho những người trong gia đình của các bạn chị em? Chúng ta cần thực hiện lời Chúa Giêsu nói: yêu thương kẻ thù, cầu nguyện cho những người mắc mớ anh em, làm ơn làm phước cho họ. Yêu thương kẻ thù, cầu nguyện làm phước cho người mắc mớ anh em, làm ơn làm phước cho những người nhà. Thế thôi. Khi con còn đi học ở bên Boston thì Vương cung Thánh Đường Đức Mẹ Hàng cứu giúp nhà nhỏ con ở bên đấy to hơn bên này nhiều, nhưng mà không có được lâu về như đây. Chắc Nam đi học ở bên Úc thì biết rồi,
bây giờ bên thế giới phương Tây thường thường không đông giáo dân đi nhà thờ lắm, nhưng mà những người nào đi nhà thờ nói những ngôn ngữ kinh thánh là số sót còn lại của dân Israel rất đỏ vào những thực tế. Thì cái cô đấy, cô lo phòng thánh cho Việt học, cô giặt áo lễ các cháu, các cô làm miễn phí, không phải là công, mà cô đến từ sớm chiều cô về, dễ thương lắm. Thế mà một ngày kia cô lờ đầu con như này, thế mà cái chị này sao lờ đầu con? Không, con cái người châu Á với người Mỹ trắng là tóc nó thẳng, nó không còn bị trò cả. Thế mà chị người Mỹ trắng là tóc chị cũng phải thẳng, thì không luôn cái đầu này cho con đi, hóa ra là người Mỹ đen, tóc nó con chỉ trò như này. Nên chị ta kể cuộc đời của chị ta, con phóng tắt để cái sứ điệp của con chia sẻ với các bạn cho là như thế này. Mẹ của cô ta là y tá của bệnh viện, và vì y tá cho nên trực ban đêm, mà ban đêm trực bệnh viện thì đi về một mình, bị một anh dê sổ là anh Mỹ đen, con không nên ăn Mỹ đen ở đây nha, mà nó là sự thật. Cái câu chuyện này là sự thật, cho nên là mẹ của ta, mẹ cô ta đang có người yêu, chuẩn bị mấy tháng nữa là đám cưới, bây giờ bị một anh Mỹ đen dê sổ kéo vào nhà người ta và ham hiếp, và vì cái cuộc ham hiếp ấy một lần đó mẹ của cô ta mang thai. Nếu con gái của bạn anh chị em chuẩn bị đám cưới, bây giờ bị ham hiếp mà mang thai thì chuyện gì xảy ra đấy? Nhiều người sẽ phải phá mất đi cho rồi. Nhưng mà cô này vì là một cô gái đạo đức, và mẹ cô ta là một người đạo đức quay với Đức Cha Francis, cho nên cô ta đi gặp Đức Cha Francis và xin ngài hướng dẫn. Ngài bảo không được thai, và vì cô mẹ của cô ta không phá thai cho nên ông chồng tương lai bỏ, bố mẹ bên chồng, bố mẹ đẻ cô ta không được đàn. Cô ta quyết định để cái người con mang thai đó và sinh ra cái cô ở trong nhà thờ đó. Thì vì cái ông dê sổ kia, ông ấy hạn hiếp người ta và bị đưa ra tòa tù 40 năm, mà đến lúc ông ta tù được 30 năm thì ông ta hấp hối và chuẩn bị chết. Khi ông ta chuẩn bị chết như vậy thì nhân viên chính phủ của nhà tù mới gọi cho mẹ của cô này, và cô này được phép đến thăm trước khi người ta đi vào nơi đặc biệt để rồi cách ly và cho chết. Cái cư bản trẻ là cái cô con gái mà được sinh ra bởi một người cha mà ngôn ngữ tiếng Việt của chúng ta gọi là vô phúc đấy. Có đi thăm không hay không? Có đi thăm không? Ai đi thăm giơ tay không phải nào? Nếu mình là cái cô gái đấy mà được sinh ra bởi cái bố vô phúc như vậy, đi thăm ông bố đấy, giơ tay không còn nào? Lúc này con chắc là được lên thiên đàng rồi. Thưa quý bà anh chị em, quý bà trong giơ tay là tốt, nhưng mà quý bà trong sử dụng cái lý trí mà giơ tay thôi, thực tế không dễ. Con biết này, đây người cắm cõi Việt Nam ta này, bố nghiện xì ke, bố đánh bài đánh bạc, bố uống rượu, mẹ gọi về thăm có đi thăm đâu, đến chết rồi về đứng trước con tay lý cho nó có mặt thôi, có không? Đấy, cho quý bà trong giơ tay bảo là con mà là người con gái đấy thì con đi thăm. Cô ta nhất định không thăm. Và mẹ của cô ta đã giữ biết thai khi còn nhỏ. Mẹ cô ta một người đạo đức, mẹ ta nói như thế này: cho dù cha hiến, cha nam, cha quả, các cha làm như thế, con nên ăn cái ông dê sổ đấy đi chăng nữa là chuyện của nhà ta. Luật sư, cảnh sát có bắt ông ấy là chuyện của pháp luật, và cả thế gian này, thậm chí cả mẹ cũng lên án cái anh dê sổ đó. Nhưng con là một người duy nhất trong cõi thế gian này không được phép lên án nữa. Mặc dù cái hành vi của ông ấy là hành vi đổi mãi, cả thế là không ai chấp nhận. Nhưng mà ngang qua cái hành vi ấy, con có mặt trên đời, mà con nợ ông ấy cái lớn nhất là nợ sức sống. Cho nên kính thưa quý bà và anh chị em, luôn giữ lời của Chúa, yêu thương kẻ thù, cầu nguyện cho người khác mới, làm ơn làm phước cho người khác mới không dễ, mà nhất là cái người ấy hay là người thân của mình. Ông kia có làm ông bố có làm gì để đến cô con gái đâu, đương nhiên thiếu trách nhiệm vân vân. Nhưng mà Thiên Chúa của chúng ta hay lắm,
Linh bị giết chết đủ cả, nhưng mẹ không ai oán trời, không ai oán đất, không ghét người. Mẹ đã sống lời đầu tiên trên cây thập giá của con mẹ, đó là xin Cha tha cho chúng vì chúng không biết việc chúng làm. Con lời gọi cũng lại cha trong những ngày còn lại của mùa chay này, tha thứ là một điều vô cùng khó, nhưng mà chúng ta noi gương đức Trinh Maria, mẹ đã là môn đệ của Chúa và chúng ta cũng là môn đệ của Chúa, thì hãy tuân giữ và sống lời của Chúa. Mà sống lời đấy có một lời gọi của bạn trong điều sống 107 lời đầu tiên trên cây thập giá của Chúa Giêsu đã nói: lạy Cha, xin tha cho chúng vì chúng không biết việc chúng làm. Khi chúng ta sống lời này của Chúa, chúng ta sẽ có một trái tim đủ lớn, mặc dầu bị đang 500 triệu, trái tim của chúng ta vẫn có thể đi yêu thương anh chị em của chúng ta. Khi chúng ta đi yêu thương anh chị em của chúng ta thì ơn của Chúa sẽ tràn trên cuộc đời của chúng ta và của anh chị em của chúng ta.